Nếu trường hợp mà rút dâu lên mà đâm xuyên qua cái vùng hỗ trợ này thì mọi người sẽ vẽ cho mình theo kiểu bẫy giá đó, và vẽ cho mình hộp như thế này. Đóng nến M15 mà nằm trên vùng 19 thì mọi người sẽ ưu tiên bay lên cho mình, canh hồi lại bay đấy, canh hồi lại như vậy bay. Không biết là nó có kịp trong cái video này không, nhưng mà kệ. Nếu mà trong trường hợp mà vào được thì mình sẽ báo mọi người vào nhá, không nhất thiết là chúng ta phải đợi video. Nhưng mà nếu trong trường hợp mà chưa có điểm vào lệnh mà video xong mọi người xem thì mọi người chủ động canh nhá. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Nguyễn Bản Đánh Gôn của mình. Rồi hôm nay là ngày mùng 2 tháng 12 năm 2025, ngày thứ ba, và chúng ta sẽ cùng nhau gặp nhau ở trong video này. Mình vẫn sẽ chia sẻ cho mọi người quan điểm cá nhân của mình về thị trường forex, chia sẻ cho mọi người và dưới góc nhìn vừa dưới kinh nghiệm của mình, đưa cho mọi người những cái điểm entry vào lệnh để mọi người có thể tham khảo. Và phân tích của mình thì nó có thể đúng, nó có thể sai. Quan trọng nhất là chúng ta có được những cái plan để chúng ta đối phó và chúng ta xoay cái phương án của chúng ta làm sao để chúng ta nhận những cái điểm entry vào lệnh nó tối ưu nhất. Đó, sai hay đúng nó không quan trọng, còn cái việc là gì ạ, là chúng ta vào lệnh và chúng ta thắng, chứ không phải cái việc chúng ta phân tích nó đúng nhiều thì gọi là tốt. Tại vì đúng nhiều ấy nó chỉ mang tính chất là gì ạ, lý thuyết thôi. Còn khi mọi người giao dịch thực tế thì chúng ta phải gồng được lệnh, chúng ta phải gồng được lời, chúng ta phải điểm entry vào lệnh phải tốt, chúng ta phải tâm lý tốt, vững, bản lĩnh thì chúng ta mới có thể gồng lệnh được và chúng ta có thể kiếm được lợi nhuận ở thị trường này. Chứ không phải đơn giản cái việc là chúng ta phân tích đúng nhiều thì gọi là chúng ta thắng đâu, không có, đúng không ạ? Mọi người công nhận với mình điều đấy đúng không ạ? Có rất nhiều anh chị phân tích sai nhưng mà bắt điểm vào lệnh đúng thì chúng ta vẫn có lợi nhuận bình thường, scalp thôi, chúng ta vẫn có lợi nhuận mà, đúng không ạ? Đó, và trong cái tháng này là tháng cuối năm, thế nên mọi người cần phải giao dịch cẩn thận cho mình. Cứ ngày cuối tuần, tuần cuối tháng và tháng cuối năm thì đây là những thời điểm giao dịch mà thị trường nó sẽ thiên về việc chốt lời. Và chốt lời tức là sao? Nó có thể chốt lời theo phương án tùy từng phương án, có thể chốt lời đô, có thể chốt lời vàng, thì những phương án đó nó cũng sẽ làm cho thị trường biến động với biên độ rất là lớn và giao dịch nó sẽ gặp nhiều khó khăn hơn, nên chúng ta cẩn thận hơn trong giai đoạn này nhé. Và trong ngày hôm nay thì mọi người thấy là dạng sáng 8 giờ thị trường đã có biến động rất là mạnh rồi, đó là chủ tịch Fed Powell phát biểu đó, và phát biểu vào lúc 8 giờ sáng luôn. Đó thì trong ngày hôm nay, tối nay chúng ta sẽ có một cái tin liên quan đến cơ hội việc làm thôi. Đó thì không có tin gì mạnh quả nên chúng ta vẫn sẽ tập trung vào phân tích kỹ thuật. Tuy nhiên hôm nay là ngày thứ ba, đó chưa phải là tuần thứ hai của tháng, nhưng mà ngày thứ ba hàng tuần bao giờ cũng sẽ có bẫy giá nhiều, nên ngày hôm nay chúng ta sẽ ưu tiên cho cái việc là phân tích theo bẫy giá nhiều hơn là phân tích kỹ thuật nhé. Đó, còn những ngày bình thường chúng ta vẫn sẽ ưu tiên phân tích kỹ thuật bình thường, được chưa? Rồi chúng ta sẽ đi vào phân tích đường nến cụ thể hơn. Đầu tiên chúng ta sẽ thấy là ở con DXY này. Đó, sáng ngày hôm nay thì mọi người thấy là DXY đây, đó, mở cửa thì có một khoảng gap nhỏ nhỏ. Tuy nhiên thì cái khoảng gap này không đáng bao nhiêu cả. Tuy nhiên thì mọi người thấy là ngày hôm qua nó đã quay về ở đây và test lại cái vùng đáy đây. Mặc dù là nó đã phá khỏi trendline tăng rồi, nhưng để mà xác nhận nó giảm ấy thì nó phải phá được qua cái vùng đáy đây. Tại vì đáy ở đây là tại đáy tạo đỉnh cao nhất, đúng chưa? Còn cái vùng hỗ trợ này nó chỉ tạo cái đáy, cái đỉnh ở trên này thôi. Đỉnh này thì là đỉnh tạm thôi, không phải đỉnh cao nhất. Nên để mà xác nhận xuống giảm cho DXY thì nó phải phá được cái đáy hỗ trợ thế này. Đó thì bắt đầu nó mới đâm xuống và có thể giảm tiếp được. Chứ còn chỗ này bật lên thì nó vẫn lên bình thường nhá. Bản chất nó là đi sideways ngang mà mọi người biết rồi, đi sideways ngang thì sớm muộn gì cái trendline nó cũng bị phá. Và như vậy thì nó không có cái ý nghĩa là nó sẽ phá trendline và để giảm, mọi người đúng không ạ? Nên đây chỉ là một cái vùng đi ngang và chạm hai đáy bật lên thì chưa biết được là nó sẽ đi xuống tiếp hay không. Nhưng mà tạm thời với hai đáy như vậy thì nó sẽ ưu tiên cho cái việc là tăng đã. Đó, và tăng ở đây thì sẽ ưu tiên cho việc là test lại cái đỉnh cũ trên này, và có thể nó sẽ lên cái đỉnh cũ trên này là quét qua, sau đó bắt đầu nó mới tụt xuống. Đấy, hoặc là test lại trendline thì đi xuống trước bật lên. Đó, một trong hai kịch bản như vậy nhá. Để chúng ta sẽ xem là ngày hôm nay nó có đâm được lại vào cái đường trendline này không. Nó đâm được lại đường trendline này thì sẽ lên đỉnh, còn nếu mà nó không đâm lại được thì có thể nó sẽ lộ xuống và test lại, thẩm định lại cái đáy lần nữa, có thể ở kim trước rồi bắt đầu mới tăng sau. Đó, có hai kịch bản mình đã vẽ cho mọi người rồi. Một kịch bản là đi xuống kim trước, test lại cái đường trend này đã. Còn kịch bản thứ hai là gì ạ? Là phá khỏi đường trend này đi lên rồi sau đó đâm xuống. Đó, có hai kịch bản như vậy nha, thì mọi người tham khảo. Đó, chúng ta sẽ phân tích cụ thể hơn.
ở trong con vàng. DXY này chỉ là cái nền để ta có được cái góc nhìn về đồng đô la, và phụ thuộc vào cái đồng đô la này chúng ta có thể phân tích được thêm các cặp tiền nữa. Đó, còn bây giờ chúng ta sẽ phân tích cụ thể hơn ở con vàng xem là vàng như nào. Rồi vàng thì đến D ngày hôm qua là đóng một cây doji, một cái pin 3, và như hôm trước mình đã phân tích cho mọi người rồi là với vàng ấy thì mọi người thấy là tất cả các khung tháng, tuần và ngày đều là những xu hướng tăng rất là mạnh mẽ, đúng chưa? Thế thì không thể đơn giản một cái việc là mở cửa ngày thứ hai nó phải tăng một cách dễ dàng như vậy được, mà nó phải có những cú quét, đúng chưa? Và sáng ngày thứ hai hôm qua thì mọi người thấy là nó có cú quét xuống ở đây, đúng chưa? Mở cửa quét xuống một phát, và nếu như bạn nào mà mở cửa một cái mà sell được con vàng này thì giá mở cửa ở đây thì mọi người sell một phát cái là chúng ta ăn được khoảng tầm ít nhất là 20 giá. Đấy, từ cái giá mở cửa. Hôm trước mình làm video mình đã nhắc mọi người rất nhiều rồi là mở cửa ngày thứ hai mọi người có thể canh sell luôn. Đó, và sell luôn thì mọi người ăn, kể cả ăn ngắn cũng phải được 5-10 giá, còn ăn dài, ăn đầy đủ hết thì cũng phải được 15 giá, đúng chưa? Thì đây là một cái điểm sell rất là đẹp. Tuy nhiên thì mình không nghĩ được là nó lại giảm được cái tí như vậy và nó bật lên luôn. Mình thì mình kỳ vọng là nó sẽ về được cái đáy trendline ở đây cơ. Đó, nhưng mà cuối cùng là gì ạ? Nó lại không về được mà là phi phát lên. Đó, thành ra ngày hôm qua chúng ta giao dịch với con vàng này khá chật vật, nhưng rất là may mắn là ngày hôm qua chúng ta không bị âm một chút nào cả. Đó, chúng ta thua nhưng chúng ta vẫn gỡ ngay được trong ngày luôn, đúng không ạ? Rất là may như vậy. Đó, chứ không thì chúng ta lại còn bị lỗ cơ. Rồi, thế trong kịch bản ngày hôm nay sẽ đi như nào? Với DXY đang tạo hai đáy và tăng thì mình sẽ thiên về trường hợp là vàng ngày hôm nay sẽ ưu tiên cho giảm. Và mọi người nhìn D ở đây, mọi người sẽ thấy là không dễ dàng gì cho một cái cây pin 3 mà lại có vôn lớn như vậy mà lại không tăng được. Đó, thì mình đang nghi đây là cây này là cây cạn lực của khung D, và như vậy thì trong từ giờ đến cuối tuần có thể nó sẽ cắm xuống rất là sâu, nó có thể quay về đến cái vùng 413x 412x là chuyện bình thường. Đó, thì mình đang kỳ vọng như vậy thôi, còn không biết được là nó sẽ chạy được như vậy hay không. Đó, và ngày hôm qua thì lên đây cũng đã kín hết cái đội sell trên này rồi thì không có lý do gì mà nó không xuống được nữa cả. Đó, thì mình đang nghi là như vậy. Đó, đây thì bây giờ hôm nay mình sẽ ưu tiên cho cái việc là sell xuống. Sell xuống. Sáng nay thì khi mà chủ tịch Fed phát biểu mình cũng chưa biết phát biểu cái gì, mình cũng chưa kịp đọc. Đó, nhưng mà phát biểu xong một cái thì vàng có một cuốn chọc xuống như vậy rất là sâu, thì bây giờ mọi người sẽ canh cho mình. Hiện tại là cái vùng hỗ trợ này bị phá rồi, đúng không ạ? Đó, thì mọi người sẽ canh cho mình. Nếu trường hợp mà rút dâu lên mà đâm xuyên qua cái vùng hỗ trợ này thì mọi người sẽ vẽ cho mình theo kiểu bẫy giá. Đó, và vẽ cho mình một hộp như thế này, đóng nến M15 mà nằm trên vùng 19 thì mọi người sẽ ưu tiên buy lên cho mình, canh hồi lại buy. Đấy, canh hồi lại như vậy buy. Không biết là nó có kịp trong cái video này không, nhưng mà kệ. Đó, nếu mà trong trường hợp mà vào được thì mình sẽ báo mọi người vào nhá, không nhất thiết là chúng ta phải đợi video. Nhưng mà nếu trong trường hợp mà chưa có điểm vào lệnh mà video xong mọi người xem thì mọi người chủ động canh nhá. Đó, thì đây kịch bản của mình sẽ ưu tiên cho việc là canh phá vùng kháng cự này, sau đó thì hồi lại và buy lên, đợi xác nhận, được chưa? Ngoài ra thì sẽ có một plan nữa, như nãy mình có vẽ ở cái plan ở trong cái đường trên này, đây quên mất xóa đi nữa rồi. Đây. Đó, thì mình có một cái plan như vậy và đợi nó phá được. Nếu trường hợp đây nó sáng, nó test lại cái vùng đúng đường trên này đây thì bật lên này. Đấy, bây giờ chỉ trừ là nó xuyên qua cái đường trên này là nó giảm thôi. Tại vì sao như vậy? Bởi vì thực ra chỉ cần nếu mà để xác nhận đấy thì phải phá được qua cái vùng đáy là 4162 ở đây. Tuy nhiên thì mọi người biết là cái đường trendline này nó tạo rất nhiều đáy và đây là cái nhịp điệu thôi miên, thành ra thường ấy thì tại đây nó bật lên này, bật lên bao nhiêu này thì khi mà nó phá qua được cái vùng đáy ở đây rồi ấy là đã xuống bấy nhiêu rồi. Thế nên chúng ta sẽ có hai kịch bản, một là phá vùng kháng cự này thì canh hồi lại buy lên, hai là phá trendline thì mọi người sẽ canh hồi lên và sell xuống. Thì cái nhịp này hồi lên được bao nhiêu thì khi phá qua nó sẽ xuống bấy nhiêu, mọi người dung ạ. Đó thì kịch bản tăng chúng ta sẽ buy như vậy, còn kịch bản giảm mình cũng sẽ vẽ luôn. Đó, nếu trong trường hợp nó giảm nhá, thì giả sử nó lên tới đây đi, thế nên mình giả sử thì khi mà nó phá qua mọi người sẽ vẽ cho mình một hộp như vậy, đặt vào cái điểm breakout, nhớ là điểm breakout nhé. Đó, và chúng ta sẽ canh hồi lại và sell xuống. Lần mình vẽ phát họa trước tại vì nó chưa phá và mình cũng chưa biết đỉnh của nó ở đâu, cái hộp này thì mình chỉ vẽ qua như vậy thôi. Đó, chúng ta sẽ vẽ như vậy và canh nó sell về cái điểm dưới hộp này là đẹp, được chưa?
Đó thì đấy là góc nhìn cá nhân của mình với lại con vàng, một cái tham khảo nhé. Và sang con cuối cùng là Bitcoin. Rồi sang thị trường cuối cùng là Bitcoin thì mọi người có thể thấy là nến D của nó lại có một cái nến D ngày hôm qua đâm xuống rất là mạnh, được chưa? Và mình cũng đã vẽ cho mọi người rồi là nó sẽ lên những cái vùng Fibo trên này rồi đâm xuống thôi. Và một nhịp nữa đẹp để mà hold được nó sẽ là về khoảng 75.000. Đây là cái điểm đẹp để chúng ta hold này. Đó, con tầm này bây giờ chúng ta không hold được cái gì cả. Đó, thực ra không phải không hold được mà chúng ta cứ DCA thôi. DCA ở đây là mua không margin nhé, chứ không phải DCA theo kiểu là mọi người bồi lệnh mà đánh future hay là đánh margin thì DCA có đấy chỉ có cháy thôi. Mình sẽ mua theo kiểu tích sản, mình nói với mọi người rất nhiều rồi, tùy mọi người nghĩ theo là mọi người nghĩ. Đó, ở đây thì mình sẽ kỳ vọng một cái nhịp nữa nó về đến vùng 75k này là đẹp này. Đó, Bitcoin thì đang có cái đà giảm khá là mạnh, hiện tại đang tạo hai cái đáy ở đây. Đó, đang có cái OB chỗ này, thì bây giờ đợi nó phá được cái vùng này một cái thì bắt đầu là nó giảm thôi, được chưa? Và đây về sóng thì cũng đang thiếu một sóng nữa đấy, 1 2 3 4 đang xuống một con sóng 5 nữa đấy, thì mình nghĩ là khả năng cao là con này sẽ canh sell được. Đó, BTC mọi người sẽ ưu tiên cho mình canh sell nhá. Đó, loanh quanh tại cái vùng đây, chỗ này có một cái FVG khá là lớn. Đây mình sẽ bật lại cái chỉ báo đây, FVG đâu nhỉ, quên mất rồi, nó bị mất cái chỉ báo của mình rồi. Thôi thì nữa mình sẽ tìm sau. Nó có một cái FVG ở đây khá là lớn, thì loanh quanh cái vùng từ 90k cho đến cái vùng là 87k 88k ở đây thì chúng ta sẽ ưu tiên cho việc cánh sell thôi. Đó, khi nào phá được qua FVG ở đây chúng ta trực tiếp, được chưa? Đó, đây canh cái vùng này, tính ra từ cái vùng này lên đây là chúng ta có thể sell được này, khá đẹp. Đó, để chúng ta có thể sell được từ 89.000 đến 90.000. Còn nếu mà chúng ta mạo hiểm hơn thì nó sẽ vào được loanh quanh cái vùng giá khoảng tầm 88.000 là chúng ta có thể sell được rồi. Đó thì tùy mọi người nhé, tại vì con này đánh sell thì nói thật mọi người là chúng ta phải bóp L. Đó, chứ còn đánh theo mình thì mình chỉ ưu tiên cho việc là giảm cái buy thôi. Buy ở đây là mua chứ không phải là buy kiểu mà là dùng đòn bẩy. Đó, chứ còn sell thì mình đánh forex thôi và có SL đàng hoàng vào, ta vẫn có thể giao dịch bình thường, được chưa? Chứ không khuyến khích mọi người là đánh short future nhá. Mọi người short future thì nói thật mọi người là Bitcoin nó chỉ làm nóng cái là mọi người cháy tài khoản ngay, thì mình không khuyên đánh theo kiểu như vậy, được chưa? Mọi người đánh thế nào thì tùy, nhưng nhớ cho mình quản lý vốn thật tốt, được chưa? Rồi thì đó là kịch bản của mình với Bitcoin và cũng là cái con cuối cùng mình phân tích trong video này. Trong quá trình mình phân tích có chỗ nào mà không hiểu hay cần mình hỗ trợ điều gì thì cứ inbox riêng cho mình. Đó, hoặc là comment dưới phần bình luận của YouTube, mình sẽ đọc và mình sẽ ghi nhận tất cả góp ý của mọi người. Và thời gian cuối năm rồi, đó thì mình vẫn có những cái chia sẻ cho mọi người ở trong nhóm chiến lược đó về phân tích, về kiến thức, và những anh chị nào mà mong muốn học 1-1 thì mình vẫn sẽ hỗ trợ mọi người học 1-1. Đó, và một đương nhiên là có phí rồi. Đó thì tùy mọi người, nếu cảm thấy là học được, quyết tâm học được thì học. Đó, tại vì mình học thì mình sẽ cố gắng làm sao dạy cho mọi người nhanh nhất để ta có được kiến thức tốt cho thời gian cuối năm này. Nhưng mà mình nghĩ cuối năm thì mọi người thường là bận, đó, khó học hơn. Nhưng mà nhiều anh chị thì muốn là gì ạ, mình có một cái công cụ để trong Tết mình có thể giao dịch được, mình có thể kiếm được tiền, thì đó là cái mà mình sẽ hỗ trợ mọi người hết mình thôi. Thì tùy theo thời gian biểu của mọi người, đó mình sẽ sắp xếp kể cả sáng hay trưa hay chiều hay tối thì mình đều có thể sắp xếp được hết. Đó, tùy mọi người, đã là 1-1 thì chúng ta cứ thỏa thuận với nhau, học giờ nào chúng ta học giờ đó thôi, một tuần mấy buổi thì tùy mọi người, được chưa? Rồi thì đó là bài phân tích của mình trong video ngày hôm nay. Trong quá trình phân tích thì cũng mong mọi người góp ý thêm về plan giao dịch để mình có thêm những góc nhìn khác nhau và để cải thiện plan của mình làm sao tối ưu nhất. Và chúc tất cả mọi người một ngày mới ta giao dịch thành công, gặt hái thêm nhiều lợi nhuận ở thị trường forex này nhé. Xin chào mọi người, hẹn mọi người trong video lần sau.